Năm 1815, triều Gia Long ban hành Hoàng Việt Luật Lệ, bộ pháp điển đầu tiên của triều Nguyễn. Từ cửa sông Hàn, nơi đón sóng đầu nguồn, Đại Nam mở mắt nhìn ra biển lớn. Thuyền châu Âu vẫn tìm đến, nhưng triều đình đã bắt đầu dè chừng. Các trạm kiểm soát được đặt dọc ven biển, siết chặt người ra vào. Thánh thượng ban nghiêm lệnh thương điếm phải đăng bạ, người ngoại quốc không được tự tiện vào nội địa. Chiếu chỉ rõ ràng, mở cửa có phép, đóng cửa có chừng. Những giáo sĩ từng qua lại nay phải xin phép triều đình từng Người phương Tây mang theo ký ức về một ân tình cũ, giữa thời thế đã đổi thay. ân nghĩa ghi lòng, song phép nước phải nghiêm. Các thương nhân châu Âu phải dừng ở ngoài bến, chờ phép mới được vào buôn bán. Đây là thư của giám mục Bá Đa Lộc gửi đức vua của quý quốc. Ta sẽ trao thư này cho hoàng thượng, nhưng các ngươi phải xin phép mới được buôn bán tại Việt Nam. Chúng tôi từng giúp đỡ quốc gia của các ông. Ân nghĩa này được ghi nhớ, nhưng pháp luật phải nghiêm minh. Từ gia đình, triều đình nhìn ra thương hải bao la, nơi gió đổi hướng, nhưng phép trị vẫn bền. Thương điếm phải đăng bạ, hàng hóa đều qua kiểm soát nên Hợp quản lệ trị rồi, chặt cho chẽ qua bắt đầu nóng. từ đó. Những cánh buồm xa dần, khép lại thời mở cửa ngắn ngủi và mở ra thời kỳ tự cường, giữ lấy bờ cõi của Việt Nam. Sau những năm chinh chiến, Đại Nam bước vào thời trị bình. Trống canh nơi hải biên vẫn vang lên, nhắc nhở về trật tự và kỷ cương. Đến năm 1815, vua Gia Long cho lập nội các, trung tâm soạn thảo và kiểm duyệt các điển luật triều đình. Từng nét chữ Hoàng Việt Luật Lệ được khắc tay trên mộc bản, ghi dấu tinh thần pháp Khắc trị của đúng triều nét chữ, Nguyễn. cẩn thận đó. Đối chiếu khoản này với văn khố chưa? Trên mộc bản, 4 chữ Hoàng Việt Luật Lệ tỏa sáng như chứng nhân của một triều đại lập phép trị dân. Vua Gia Long đích thân xem bản thảo luật, từng chữ, từng điều đều thể hiện ý chí của nhà vua trong việc trị quốc. Giữa đêm khuya, thư phòng nội các vẫn sáng đèn. Luật viết nên không chỉ bằng mực mà bằng tâm huyết của cả triều. Theo ý chỉ của hoàng thượng, Năm 1815, Bộ Hoàng Việt Luật Lệ chính thức được ban hành, pháp điển đầu tiên của triều Nguyễn. Triều đình treo bảng trọng nông, trọng kỷ cương, nhấn mạnh hai gốc thịnh trị dân và pháp. chiếu theo Hoàng Việt Luật Lệ, hôm nay Những phiên xử mẫu mở được tổ chức phiên để xét dân hiểu xử. luật, kẻ phạm tội biết sợ, người ngay được bảo hộ. Tội nhân kia khai báo tên tuổi, quê quán. Các ngày đối chứng chứng cứ đúng người, đúng tội, đúng luật. Phán quyết của quan hình bộ không chỉ để trừng trị mà còn để cảnh tỉnh nhân tâm. Vụ án Nguyễn Văn Thành, con trai viết thơ, bị xem là khi quân. Gia Long đau lòng nhưng đặt phép nước lên trên tình riêng. Y theo Hoàng Việt Luật Lệ mà thi hành án thông. Cha con Nguyễn Văn Thành, trẫm không thể can thiệp. Phán quyết được ghi vào sổ án, một dòng mực, một số phận. Chiếu giải luật được đọc khắp các địa phương để dân hiểu phép, để nước có nền. Từng bản luật được in từ mộc bản truyền đi khắp nước. Các chấn thần nhận bản luật mới, mang tinh thần pháp trị đến tận biên cương. Luật được đưa vào học đường để sĩ tử hiểu đạo lý trị quốc. Ở chợ, ở làng, bản luật được treo công khai, dân biết mà giữ, quan biết mà làm. Dấu son Hoàng Việt Luật Lệ khép lại bộ pháp điển đầu tiên của triều Nguyễn. 1815, Hoàng Việt Luật Lệ ra đời. Phép nước rõ ràng, lòng người yên ổn, đó là nền đứng vững của Đại Nam. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh
để không bỏ lỡ những tập phim tiếp theo của Đại Nam Ngoại truyện. Đại Nam Ngoại truyện kể lại lịch sử theo một cách mới.